Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Chu Nhất Long gần nhất đắc tội một nền tảng mạng nào đó, bị bóc vụ ẩn hôn là do phía này ở đằng sau động thủ, muốn cho Chu Nhất Long nếm mùi một chút. Chu Nhất Long bí mật kết hôn và có con thì đã từng nói chuyện này từ rất lâu rồi. Đây là tin tức công khai trong ngành, fan lớn của anh biết rất rõ, nhưng lại bị phanh phui chuyện Tam Đại Quy Tông sao của đứa bé. Ngoài giới nói chuyện này do Sa Ưng fan đào từ Tiểu Tam, thật ra, lý do Sa Ưng fan bóc ra là do nhận tiền và người khác sai bảo. Sau khi phanh phui chuyện này, đối phương không lập tức tiết lộ vấn đề, mà chọn cách thức nói bóng nói gió và đăng lên các diễn đàn khác nhau, khiến mọi người bàn luận về chuyện quy tộc, sau đó dẫn chủ đề lên người minh tinh, trong phút chốc bùng nổ chủ đề, không thể không nói rằng chiêu này thật sự cao siêu, phía Chu Nhất Long bây giờ rất nóng lòng. Đang nghĩ giải thích sao với nhãn hàng và nỗ lực làm quan hệ công chúng khẩn cấp, Bạch Vũ và Chu Nhất Long sẽ cùng tham gia bộ phim điện ảnh Hiến lễ 1921, rất nhiều nghệ sĩ cũng sẽ tham gia diễn xuất, phần diễn của hai người có cùng chung khung hình, vai diễn của Bạch Vũ trong phim điện ảnh 1921 là Thái Hòa Sâm, Chu Nhất Long là Chu Ân Lai, Vương Nguyên cũng tham gia diễn xuất, fan tư sinh của Chu Nhất Long hiện tại thậm chí còn tiết lộ ghi chép ở bãi đỗ xe của anh, liên tục đi tới đi lui ở nhà hát lớn quốc gia, làm fan tư sinh đến mức này, mặc kệ là thật hay giả thì năng lực theo dõi cũng thật quá mạnh. Chu Nhất Long vì chuyện giấu kết hôn và sinh con, đời thứ 3 trở về họ cũ, đã bắt đầu mất tài nguyên. Anh ấy bây giờ chính là leo lên lưng hổ rồi không xuống được nên không thể thừa nhận Chu Nhất Long có hợp đồng viết không được yêu đương, cũng không thể trực tiếp phủ nhận dân mạng tung tin là thật, đồng thời anh cũng không dám kiện Sa Ưng fan xâm phạm quyền riêng tư của người khác, dù sao thì trước tiên phải xác nhận đó có phải là quyền riêng tư thật không. Sa Ưng fan của Chu Nhất Long biết anh không dám thừa nhận hay phủ nhận nên mới không kiêng nể gì. Chuyện của Chu Nhất Long vẫn chưa kết thúc đâu, phía Sa Ưng fan còn có tin tức con của anh song quốc tịch cùng với bằng chứng về vấn đề hộ khẩu của con anh ấy. Nếu cái này bung tin ra thì Chu Nhất Long sẽ không tẩy được hoàn toàn. Ngoài ra Chu Nhất Long ban đầu dự định kết hôn trong năm nay, đôi bên có thai trước nhưng chưa cưới, chưa đăng ký kết hôn. Hiện tại, bọn họ cũng bị hoãn lại, yêu thương chính mình, đã đi đến kết thúc. Bộ phim này flop khiến địa vị của Lưu Thi Thi trong lứa tiểu hoa sau 85 trở nên yếu thế, sau này khó lòng đứng cùng chiến tuyến mà battle cùng các tiểu hoa sau 85. Về phần Chu Nhất Long mấy ngày này một mực quan hệ xã hội để các nền tảng giúp mình xử lý thông tin trên các diễn đàn. Phải nói năng lực quan hệ xã hội của đoàn đội Chu Nhất Long thật mạnh, vài nền tảng đã im lặng, khi trên diễn đàn phát hiện bài đăng hắc Chu Nhất Long nền tảng còn ra mặt xóa sạch, mặt khác phía Chu Nhất Long còn kéo Bạch Vũ vào, đem tin tức hai người sẽ hợp tác trong 1921 lên hot search, muốn dùng couple chấn hồn của mấy năm trước đánh lạc hướng. Chu Nhất Long thực ra không kết hôn nhưng đã có con, đoàn đội anh ấy sẽ dùng điểm chưa kết hôn để thanh minh. Mấy thương vụ tài nguyên đang đàm phán với Chu Nhất Long đồng loạt thất bại, anh ấy còn phải bồi thường cho mấy thương hiệu đã hợp tác, lần này khá là thảm. Đoàn đội Chu Nhất Long không dám trực tiếp phủ nhận những điều fan tư sinh bóc ra là vì đoàn đội không biết trong tay fan tư sinh kia nắm được những bằng chứng nào. Nếu cứng rắn phủ định sợ sẽ khiến đối phương phản ứng mạnh hơn. Hiện tại đưa ra thông báo mập mờ là cách thức quan hệ xã hội tốt nhất, vừa trấn an được fan vừa để lại đường lui cho mình. Chu Nhất Long và Đường Yên có hợp tác phim cổ trang. Giải nữ thần Kim Ưng luôn là hạng mục nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng, cũng vì lý do này nên sự cạnh tranh trong bảng xếp hạng bình chọn của nữ nghệ sĩ diễn ra khá khốc liệt. Nếu tạo hình nữ thần Kim Ưng của các nữ nghệ sĩ trong những năm vừa qua có được nhiều lời khen thì Tống Tiến lại là một phiên bản khác hoàn toàn vì cô vấp phải khá nhiều lời chê bai. Khoác trên người bộ trang phục nữ thần chói lóa nhưng Tống Tiến lại bị phần lớn cư dân mạng chế giễu vì thân hình mũm mĩm. Trong buổi họp báo vừa qua, cô cũng đã đưa ra phản hồi về trang phục mà mình đang diện. Cô chia sẻ với MC và những người có mặt ở buổi lễ, vật liệu phát sáng này là vật liệu có 102. Các nhà thiết kế cũng đã dùng rất nhiều thời gian để hoàn thành nó. Thật ra tôi mặc tận 4 bộ trang phục lận đó, nhưng lại bị cư dân mạng bóc ra, 4 bộ quần áo thì hơi quá. 4 lớp mỏng thì đúng hơn, dù 4 lớp hay 4 bộ thì cô ấy mặc cũng không hợp, chẳng đâu vào đâu. Dù bị chê như thế nhưng bản thân Tống Tiến đã lên tiếng đáp trả những lời nói chế giễu thân hình trên mạng xã hội bằng 9 tấm ảnh mặc bikini của mình. Mấy hôm trước Tống Tiến đã cấp cho Sina phí bảo hộ, mấy hôm nay trên các nền tảng đều tranh cãi về danh hiệu nữ thần Kim Ưng của cô ấy. Tống Tiến và Đài Hoa Quả quan hệ rất tốt, tiếp tới còn chiến lược hợp tác. Ban tổ chức lễ trao giải Kim Ưng 2020 đưa ra thông báo sau khi xem xét kết quả bỏ phiếu vòng 3 phát hiện
có gian lận nên tiến hành kiểm tra phiếu bầu. Ban tổ chức bày tỏ sẽ kiên quyết chống lại các hành vi bỏ phiếu gian lận. Ngày 14 tháng 10 sau khi loạt bỏ hết số phiếu bất thường, Vương Nhất Bác vẫn dẫn đầu hạng mục nam nghệ sĩ được yêu thích nhất và Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu hạng mục nữ nghệ sĩ được yêu thích nhất. Sau khi công bố số phiếu tách nước, mặt mũi Tống Tiến coi như mất hết, dù sao cô ấy bị trừ tới 500.000 phiếu từ no 1 rớt xuống no 3. Tuy nhiên fan Tống Tiến vẫn cho rằng hành vi thanh lọc phiếu bầu này là việc làm có chủ đích. Tống Tiến hoàn toàn trong sạch. Tống Tiến cũng không phải người duy nhất bị trừ phiếu, tại sao chỉ công kích một mình cô ấy. Sự kiện lọc phiếu lần này bị đem đánh đồng với sự kiện Thủy Hậu của địch lệ Nhiệt Ba. Tuy rằng mọi người đều thấy Nhiệt Ba thực thủy nhưng cô ấy không bị phía chính chủ làm mất mặt như Tống Tiến. Năm nay Kim Ưng tự nhiên lọc phiếu tất nhiên có nhiều nguyên nhân, nhưng Tống Tiến bị trừ nhiều như vậy cũng do cô ấy đã hack phiếu hơi quá tay. Trong buổi lễ Kim Ưng ngày 18 tháng 10, biểu cảm của Tống Tiến khi Triệu Lệ Dĩnh ở trên sân khấu trao giải Kim Ưng cũng đã lên no một hot search. Cặp đôi Hữu Phỉ đồng thời được nhận giải nam diễn viên và nữ diễn viên được yêu thích nhất. Vì hai người đều nhường nhau nói trước nên MC Hà Cành đã đùa là vậy thì kéo búa bao để chọn ra người nói trước đi. Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu danh sách bảng nữ với 938.701 phiếu bình chọn, đoạt giải thưởng nữ diễn viên được khán giả yêu thích nhất với tác phẩm Minh Lan Truyện. Trong đó, Vương Nhất Bác đứng đầu danh sách bảng nam với 2.662.254 phiếu, chính thức đoạt giải thưởng nam diễn viên được khán giả yêu thích nhất với tác phẩm Cùng Em Đi Đến Đỉnh Vinh Quang. Cư dân mạng bày tỏ rất mong chờ vào sự kết hợp của hai người trong Hữu Phỉ khi thấy cả hai cùng lên nhận giải thưởng. Ngoài ra, giải thưởng nam diễn viên xuất sắc nhất Thị Đế thuộc về Nhậm Đạt Hoa với tác phẩm Người Nhà Macau, nữ diễn viên xuất sắc nhất Thị Hậu thuộc về Đồng Dao với tác phẩm Đại Giang Đại Hà.